Bỏ hết áo ấm ở đây không chết hết. Bỏ một cái. Lấy kiểu gì Nào cũng thấy chắc khó nhỉ. lấy cây này nhẹ với cây nào được này, cây Nào cũng khó nhỉ. sợ vào trong người ta không được cắt lại lấy một số. Không mưa lấy mấy cây tít trên kia kìa. Mà mưa trơn. Ui gạt hiến. Anh ơi kìa. Cái này Vừa to vừa dài nhỉ. Chắc cho đổ xuống dưới này nhỉ. Qua đấy được không ạ? Qua trong tí kéo kiểu gì xuống. Kéo cái mà vào trong bụi kéo kiểu gì ra được. Cách cho đổ xuống đây nhỉ. Chả hỏng gì nữa. Đổ đi đổ nó đổ chả.
trời nào. Đây bé đây. Đấy đấy. Vừa mới trồng kéo nên mình cứ cho xuống cái khế này đi. Cho xuống đây. Đi đâu đi đâu. Đừng có sang cái bên con của họ này. Đi đây. Gốc nó rơi tận dưới nè. Nó lao xuống. Rồi. Mình có ngã ở đây đúng không? Quả chỗ đấy lên đi. Thôi, trên đấy thôi. Thấy con dao không? Lên một tí nữa. Bấy thêm một kéo nữa xem nó có đi được không. Dạ. Nặng thế phải. Không lên kì. Được đấy. Chắc tí cắt ngắn đi chị Hải ạ. Đấy sang ngang thôi nhỉ. Rồi. Đây này được 3. Rồi lát nữa nào em bắt nhá. To quá chị để em bắt. Bắt đi, bắt thì thế nào thế đấy nhá. Không nhiều á.
này dạo quá. Nói Cái này đấy. đừng có uốn lên nữa không gầy. Rất nhiều ta cũng được nhiều cây rồi. Không có kéo nhé, kéo thì kiểu gì đó. Tôi trồng một cây, nó trồng xong cây nào sạch rồi. Các cây kia đâu. Các cây đấy, có vướng ở đâu không? Đi chặt đi. Đi. Ôi rồi. Toàn đá là đá. Ôi. Không mà tuột hết. Ôi, không phải là nhẹ đâu. Này, bọn mình riêng gốc cái bản to kia về này. Vứt ở đây đăng ký đi xe thôi. Đi cẩn thận ngã nha, trơn lắm đấy nha. Tí nha. Xem xuống một xem. Tí nha. Đừng kéo ôm đi nha. Các quán này này, Cho lên thùng luôn đi. đấy nha. Ôi. Nàng thế đấy. Cây bé nữa nha. Hay quá, hay rồi.
mát đi, không tí là hai chị em mình là hổ nhau uống xe đi về đấy. Đang lẽ mấy cái bảng ốc nó lên của mình trước. Đấy, đây là đường mà em bị bảo chị xoay, thấy nặng quá. Đi cái tiền vắt trên ấy thôi. Dân cơ. Bảo cho chị xoay cái gốc. Xoay gốc vào xong rồi. Đỡ nhẹ đầu. Đúng, buồn mấy cái con kia. Cái này ra nắng. Cái cây trên đá đây, trên cục đá đấy. Cây trên đá nó già đấy. Cây này. Cho vào cho đấy, cho cái đuôi nó cọp xuống. Đấy, cái này được rồi. Vướng cái cây này hết rồi chặt đi. Lên được không? Được, cố nhé. Cố thôi. Cái này nặng. Hai. Vui ra tí. Để em lấy cái túi đồ nhé. Rồi. Đồ nữa. Lô lên nhặt một tí. Nhớ đường trơn hai chị em mình mới khó đi chứ. Nó to quá hay đường đi được đâu. Cái này cho ra biên đấy. Cho ra biên kia đấy. Được không? Chị cứ cho ra đằng chứ. Không, chị tháo cái cọc này ra. Đằng đuôi nha. Cắt. Đưa tay bỏ ra. Quá. Nào. Đấy. Nó đang có cái thịt tươi mát này. Xong rồi cố lên. Cố lên. Cái này một mình dễ hơn. Một mình sao mà đi được? Đấy nhá. Cái này nhẹ mà. Hey. Mắc kẹt. Ná chứ. Chị đi cho đôi em, cho đôi em nhá. Chúng mày cũng ná phải ném. Rồi. Sắp đến tay rồi cô đây. Để chị đặt đấy nhá. Đặt nhẹ. Hay chị cho lên thắn lên thùng đi. Sao mà vứt nhá. Vứt 2, 3 nhá. Nào. 2, 3. Ôi. Gà con. Bây giờ nào. Cho vào dưới định chị Hạnh. Lăn ra. Hay là Kệ nó. Cho ra đây. 2, 3. Không. Được chưa? Thấy chân chưa? Có vào người đâu. Không vào à? Không. Có mà để ở trên này nó xuống mà. Ồ, nhiều khuyên quá. Này, đó lư tay luôn. Cắn này này. Gập đôi dây vào. 2 gập 3 vào. Việc tính tốt. Xem nhé, vào cấy này, bây giờ mình Kéo ra đây á. kiểu gì đó. Nào, Kéo nó lên trên đất đi. kéo lên đây ạ. 2. Ui ui, dẫm chân này. Cái này đi được không? Thế nào. Lên lên. Về đấy. Cái này nó vướng cái cục này bực rồi. Lô, kéo lên à, kéo lên cho nó Kéo lấy gì? Ngủ luôn. Kéo à. Nào. 2. 2. Rồi thôi nha. 2. Lấy lên vai. Toàn châu. 2, 3.
Cười như này chị không có đa, chị không làm được. Thôi hai người kéo này. Như này cũng có đa, như này mới được. Cái này phải cho cây vào. Nào, ăn nữa. Đây cây. Chỗ này xuống này. Nào, đi thẳng nha. 2 Kéo cái dây này ra, chỉ lấy cây. đá cơ. Đi. Kéo chưa? Mạnh luôn, kéo dây. Xong. Không kéo kịp dây đâu, cái dây này ấy. 2 đi. Cái ra nó cao hơn. Rồi chị uốn chặt. Cái này cao hơn, không có đa. Em kéo nha. 2 không thấy được đâu. Đây. Thế được rồi. Thôi thấy xe rồi, cố lên. 2 3 đi ạ. Ra rồi. 2 Nhấc lên. Bực cái đám giấy này. bung cả giấy. Rồi về hai chị em mình kéo khăn. 2 Sao đấy không có đập. 2 không vào nhau. 2 Gì đấy cho đi. giấy lui. Em ấy đi. Sao? 2 Kéo đi. 2 Phải đấy à. Kéo được luôn coi nó ăn có đá. Nào 2 đấy nha. Chơi Đây đây. em phải đếm đã. Một tí nó xuống cái chỗ bằng kia đi. Khỏi phải nói. Đây chỗ này. Chị Hải ở đây kéo. Giờ Giờ nó đang đi được. Tầm cỡ này nó đang lao được đấy. Không chỉ một mình em không biết được cái đâu đâu. 2 dừng lấy cây cho nó đang bục bông này. Nào đi. Ôi. Thế thì nhẹ nhẹ đấy nhỉ. Đây được có đạn. 2 Gác quỳnh cái bé đấy lên. nào. 2 Rửa nào. 2 ui giời. Rửa. 2 Gác rồi nhỉ. Hay là vào nữa. vào Thôi gác thôi, dài lắm. dài lắm à. Nhìn hết rồi. Tháo lên dây ra đấy nhá. 2 Tí nữa. Ôi. Alo, sao mà đánh nặng thế này? Thôi. Một đống toát cả mồ hôi. Cho cọc vào đi. Ôi, quá mệt rồi. Cái này đấy có. Nhìn ra không nổi à? Ôi trời ơi. Có cả. Đấy, không chịu kéo. Đi thôi nhỉ.
Và có mấy cây nữa này lắm. Thì tối Cây này to đầu hết bắt chân bắt phải đi. tặng người cái không lâu. Ai vẫn hai chị em mình quá mệt. Cả nào cũng mệt rồi. Đây lên bài trước nha. 2 lại vào cái u này làm sao mà Được. Vào cái này. đi nốt cây này là hết cơm đấy. Ô này cây sơn này. Đúng nha. Nặng lắm à? Nặng. Gần đến không? Bên như bác. Ôi, mệt lắm Hạnh ơi. Nào. 2 2 Ôi. Ôi. Mệt vãi chưởng. Cô lên mấy cây bé này nhỉ? Nào coi. Hai chị em mình lại vác lại cố nữa. Đây to ra vác lên thùng xe. Trời này chắc đói sao ấy. Nặng lắm à? Lên được không? Đi. Không bỏ là mày chị hai vẫn lấy không thì tiếc. Bé không mót lấy được gì nào. Không. 10.000 không lấy. Không bỏ một cây nào đi. Phải đi vụ của viện không nọ. Đây là thùng không? Được lên thùng như vớt thải. Vớt chéo đi ạ. Trong tí bánh không? Rồi lên đây máy sẽ. Vẫn còn một đoạn. Muộn lắm rồi đây nhỉ. Đi mặc áo. Không mặc nữa rồi này. Quát hết Là rồi. lạnh quát hết mồ hôi.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ